Xin chào các con, hôm nay cô sẽ giảng bài chủ đề 2 các thể của chất ở trong sách Chân trời sáng tạo, khoa học tự nhiên 8, bài số 8, sự đa dạng và các thể cơ bản của chất, tính chất của chất. Thì trong quá trình mà cô làm video, nếu mà có hạn chế gì đó thì mình có thể góp ý cho cô ha. Thì vì đây là lần đầu tiên cô giảng dạy cái khối 6, năm đầu tiên luôn. Thì nó có thể có một vài cái điểm nó chưa có hoàn thiện lắm, nhưng mà cô sẽ học hỏi từ từ, sẽ dần hoàn thiện trong những cái năm sau nữa ha. Cảm ơn các con đã dành thời gian theo dõi bài giảng của cô. Phần đầu tiên thì bài này thì chúng ta sẽ tìm hiểu về các thể của chất, đúng không? Thì ở đây cô có một số chất rất là thông dụng xung quanh mình, đó là muối nè, hay là nước tinh khiết, nước hoa. Như vậy thì với những cái chất này các con sẽ thấy được là mình có thể nhận ra ngay mùi của chất nào. Đó là nước hoa, đúng không? Lý do là vì nước hoa ở thể khí. Vậy thì nước tinh khiết là ở thể lỏng và muối là ở thể gì? Thể rắn. Vậy đây là những cái thể khác nhau của chất. Các chất rất là đa dạng và những cái vật ở xung quanh mình, tồn tại xung quanh mình gọi là vật thể, vật cụ thể, đúng không? Thì mình có thể là nhìn thấy hoặc là mình sờ thấy, mình cầm được, nắm được. Ví dụ như cô có cây viết mực thì ai cũng có, đúng không? Thì mình quan sát cây viết đó, nó có gồm nhiều bộ phận và những cái bộ phận này là được tạo thành từ những cái chất khác nhau. Ví dụ như là cái ruột viết, hoặc là cái mực ở bên trong cây viết, hoặc là cái màu sắc làm nên cây viết, hoặc là cái lò xo thì nó được tạo thành những cái chất khác nhau. Vậy thì một cái vật thể cụ thể nó sẽ được tạo thành từ nhiều chất khác nhau, và những cái chất nó có thể được tạo nên nhiều cái vật thể khác nhau. Ví dụ như là cái chất nhựa này nè thì nó có thể tạo nên cây viết, và nó có thể tạo nên cây thước, hoặc là nó có thể tạo nên những cái vật khác như là cục gôm chẳng hạn, vân vân. Vậy thì đó chính là sự đa dạng của chất. Thì chúng ta sẽ tìm hiểu thêm sự đa dạng của chất. Thì các con quan sát hình 8.1 sách giáo khoa trang 35. Các con sẽ thấy là cái bức tranh này, trong cái bức tranh này nó có rất là nhiều vật. Thì chúng ta sẽ kể ra trong bức tranh này có những vật thể nào, và vật thể nào có sẵn trong tự nhiên, vật thể nào do con người tạo ra. Câu số 2, các con sẽ kể tên một số vật thể và cho biết chất tạo nên những cái vật thể đó giùm cô. Số 3, các con nêu sự giống nhau và khác nhau giữa vật thể tự nhiên và vật thể nhân tạo. Và câu số 4, các con kể tên một số vật sống và không sống mà các con biết ha. Câu thứ nhất, chúng ta sẽ thấy trong bức tranh này thì chúng ta có những vật thể, ví dụ như cô biết, ví dụ như là chúng ta sẽ thấy vật thể tự nhiên nha, tức là nó có sẵn rồi đó, như là đá nè, hay là đất, hay là nước, cây, không khí, con người. Nếu các con thấy thêm thì các con sẽ bổ sung vào. Vật thể nhân tạo thì mình có thể dễ dàng thấy đó là chiếc thuyền. Vậy ở các vật thể tự nhiên và nhân tạo thì chúng ta có thể chia ra làm vật thể nào sống và vật thể không sống hay không. Vật sống tức là nó có sự trao đổi chất nha. Ví dụ như là con người, là cây. Vật không sống gồm có đất, đá, thuyền, nước và không khí. Vậy các con nêu cho cô sự giống nhau và khác nhau giữa vật thể tự nhiên và nhân tạo. Giống là đều được hình thành từ chất, còn khác thì vật thể tự nhiên là nó có sẵn ở trong tự nhiên, còn vật thể nhân tạo là do con người tạo ra. Rồi các con kể cho cô một số vật sống và vật không sống mà các con biết. Vật sống như là người, con chim, con gà, trái cây, bông hoa. Vật không sống ví dụ như là bàn, ghế, sách vở hay là quần áo, chúng ta nhìn xung quanh chúng ta thấy được, đúng không? Và cô cho con các vật thể quần áo, cây cỏ, con cá, xe đạp. Các con hãy sắp xếp những vật thể nào là vật thể tự nhiên, là vật thể nhân tạo, vật thể hữu sinh, tức là có sự sống, và vật thể vô sinh, tức là không có sự sống. Chữ hữu là có, chữ vô là không, đúng không? Các con sẽ dễ dàng làm được. Thứ nhất, vật thể tự nhiên là gồm có cây cỏ và con cá. Vật thể nhân tạo là gồm có quần áo và xe đạp. Vật hữu sinh, tức là vật có sự sống, thì chúng ta có cây cỏ, con cá, có sự trao đổi chất. Vật vô sinh thì chúng ta có là còn lại đó là quần áo và xe đạp, đúng không? Vậy qua cái phần đầu tiên thì các con cần nắm cho cô 4 cái khái niệm. Thứ nhất là vật thể tự nhiên là gì?
và cho được ví dụ. Vật thể nhân tạo là gì? Cho được ví dụ. Vật hữu sinh và vật vô sinh thì chúng ta cần phân biệt được những cái khái niệm này. Chúng ta sẽ đi tiếp phần 2 là các thể cơ bản của chất. Hình 8.2 các thể của nước. Thì các con thấy ở đây nước là có 3 thể là thể rắn là nước đá, thể lỏng và thể hơi hay còn gọi là thể khí. Thì qua các thể của nước thì chúng ta có thể thấy là nước có thể tồn tại ở 3 thể rắn, lỏng và khí. Các con hãy hoàn thành bảng 8.1 đặc điểm các thể của nước. Thì những cái đặc điểm này thì chúng ta có thể dễ dàng xác định. Thứ nhất là thể, thứ hai là hình dạng có xác định hay không, thứ ba là nó có thể nén không. Thì nước đá rất là quen thuộc thì chúng ta biết nó là ở thể rắn. Hình dạng thì nó là có xác định, có hình dạng xác định ha. Có thể nén hay không thì vì nó là thể rắn, nó cứng cho nên rất là khó nén. Còn nước đó là lỏng, là ở trạng thái lỏng, có hình dạng xác định hay không thì là không và cũng khó nén. Hơi nước thì ở thể khí còn gọi là thể hơi, hình dạng thì cũng là không xác định và nó có thể bị nén. Các chất đều được cấu tạo từ những cái hạt vô cùng nhỏ bé mà mắt thường không nhìn thấy được. Thì ở đây trong những cái hình tròn này là các hạt cấu tạo nên các chất như là hơi nước nè và nước lỏng cũng như là nước đá. Thì chúng ta sẽ thấy là các hạt cấu tạo nên các chất ở 3 thể. Thì như vậy nó có những cái đặc điểm như thế nào? Đặc điểm về các hạt cấu tạo nên thể rắn, thể khí và thể lỏng nó sẽ có đặc điểm là khác nhau như thế nào. Thứ nhất, chúng ta nhìn thấy ở trong thể rắn thì các hạt là nó nằm khít với nhau, tức là nó không có khoảng cách và liên kết của nó là rất là chặt chẽ, nó tạo nên một cái hình dạng xác định. Còn ở thể khí thì các hạt là nó nằm ở xa nhau và giữa các hạt cũng không có liên kết. Ở thể lỏng thì các hạt là cũng không có liên kết gì hết nha, và nó nằm là gần nhau hơn so với ở thể khí, khoảng cách nó nhỏ hơn. Và một cái điểm tiếp theo nữa là về cái thể tích. Vậy thì các chất này là có thể tích xác định không? Vì mình thấy là thể rắn thì là nó sẽ có thể tích xác định vì nó có cái hình dạng xác định. Thể khí thì không có thể tích xác định mà nó tùy thuộc vào cái bình chứa ha. Còn thể lỏng thì là nó cũng có thể tích. Ví dụ như mình đo nước thì mình đo bằng mét khối thì nó cũng là có thể tích. Vậy thì chúng ta tóm tắt lại các thể cơ bản của chất thì chúng ta cần nhớ là 3 cái thể chính. Thứ nhất là thể rắn, thể lỏng và thể khí hay còn gọi là thể hơi. Và 3 cái chất thể này của chất thì nó sẽ có những cái đặc điểm như là liên kết, hình dạng và thể tích như thế nào và khả năng bị nén. Thì chúng ta thấy là nó có sự giống và khác nhau thì chúng ta cần nắm đây là những cái điểm chính của cái phần số 2 các thể cơ bản của chất. Tiếp theo là chúng ta qua phần số 3 là tính chất của chất. Nhất là nhận xét tính chất của chất thì chúng ta sẽ nhận xét 3 cái hình ảnh. Thứ nhất là than đá, thứ hai là dầu ăn và thứ ba là hơi nước. Vậy thì chúng ta sẽ thấy được nhận xét về thể và màu sắc của 3 chất này. Thì các con thấy là 3 cái vật này là ở cái thể như thế nào? Thứ nhất là than đá là ở thể rắn màu đen, dầu ăn là ở thể lỏng có màu vàng và hơi nước là thể khí không màu. Vậy thì kết luận lại là mỗi chất có thể tồn tại ở các thể khác nhau và có tính chất khác nhau. Dựa vào đặc điểm nào để phân biệt các chất? Như vậy chúng ta sẽ thấy là chúng ta có thể dựa vào hình dáng, tức là dựa vào cái thể của nó, dựa vào màu sắc hoặc là hình dạng, tính chất cũng được. Nếu chúng ta có thể có điều kiện làm thí nghiệm thì chúng ta sẽ dựa vào tính chất nữa và đo đạc, quan sát và đo đạc thì chúng ta sẽ xác định được là cái chất này với chất kia khác nhau như thế nào. Ví dụ như là rượu và nước thì chúng ta sẽ thấy nó khác nhau ở điểm nào. Nếu chúng ta quan sát màu sắc không thì cũng chưa đủ, thì chúng ta sẽ làm những cái thí nghiệm đơn giản hoặc là ngửi mùi chẳng hạn, thì chúng ta sẽ phân biệt được là rượu và nước và giấm thì nó sẽ khác nhau như thế nào đó.
và có những chất thì quá giống nhau luôn, không có màu, không có mùi gì hết, thì chúng ta sẽ phải thực hiện những cái thí nghiệm để xác định cái tính chất của nó khác nhau chỗ nào thì mình mới phân biệt được chất này với lại chất khác, đúng không? Về kết luận lại là mỗi chất có thể tồn tại ở các thể khác nhau và có tính chất khác nhau, mà chúng ta có thể dựa vào thể, màu sắc, hình dạng và tính chất của chúng để mình phân biệt các chất. Rồi chúng ta bắt đầu là thực hiện những cái thí nghiệm. Thí nghiệm thứ nhất là đo nhiệt độ sôi của nước, thì khi mà chúng ta lên lớp thì giáo viên sẽ hướng dẫn mình làm và chúng ta sẽ rút ra những kết luận để từ đó chúng ta đưa ra những cái kiến thức mới mà chúng ta cần nắm. Thí nghiệm thứ hai là hòa tan muối ăn vào nước, trộn dầu ăn với nước để chúng ta phân biệt được sự khác nhau về tính tan của muối và tính tan của dầu trong nước. Các con quan sát sự thay đổi về trạng thái rắn ở hình A, B, chuyển sang trạng thái lỏng ở hình C, D, và có khả năng nếu như chúng ta đun quá lửa thì nó chuyển sang trạng thái rắn là thành than luôn ha. Và cái sự thay đổi về màu sắc của từng tấm hình từ A sang E thì chúng ta sẽ thấy là trong cái quá trình mà chúng ta đun nóng đường thì nó có sự thay đổi về các tính chất, màu sắc, trạng thái, cũng như là về cái bản chất của đường, nó không có còn ngọt như cái vị ban đầu nữa, mà khi nó chuyển thành than thì nó sẽ có vị đắng. Như vậy là chất đã bị biến đổi hay chưa? Chất đã bị biến đổi hay chưa? Thì từ đây chúng ta mới thấy được cái sự khác nhau về tính chất vật lý và tính chất hóa học. Rồi chúng ta sẽ đưa ra cái kết luận. Ví dụ như trong cái quá trình mà đường chuyển từ thể rắn sang thể lỏng, rồi sau đó nó có vị khét thì chúng ta có thể bắt gặp ở trong cuộc sống hàng ngày khi mà mẹ mình nấu đồ ăn, thắng nước màu, nước đường để mà kho cá hoặc là làm bánh gì đó, thì chúng ta sẽ nhận thấy ở trong cuộc sống hàng ngày cũng rất là quen thuộc. Và cái quá trình mà đường nó chuyển từ trạng thái rắn sang trạng thái lỏng mà màu sắc nó chưa có sự thay đổi thì không có sự tạo thành chất mới. Nhưng cái quá trình đường chuyển từ trắng sang nâu cuối cùng là màu đen, và nó sẽ có sự tạo thành chất mới, biến đổi thành chất khác với chất ban đầu. Thì lúc đó chúng ta sẽ phân biệt được cái tính chất vật lý và tính chất hóa học. Vật lý là cái gì? Thì nó là sự thay đổi bên ngoài thôi. Ví dụ như mình quan sát thấy là đường thì nó là chất rắn, có màu trắng chẳng hạn, thì nó gọi là tính chất vật lý. Còn tính chất hóa học là nó sẽ có tạo thành chất mới khác với chất ban đầu. Ví dụ như là đá vôi thì chúng ta thấy là nó có tính chất vật lý, như là mình thấy nó cứng, nó là chất rắn, có màu trắng và không bị mài mòn. Đó là tính chất bên ngoài vật lý thôi, chúng ta nhìn thấy, chúng ta quan sát thấy ha. Còn về tính chất hóa học thì chúng ta phải làm thí nghiệm. Chúng ta nung nóng đá vôi, sau đó đá vôi chuyển đổi thành cái chất khác, ví dụ như là vôi sống và có khí carbon dioxide thoát ra. Như vậy đá vôi đã chuyển thành chất mới. Chất mới ở đây là vôi sống và khí carbon dioxide, thì lúc đó chúng ta sẽ gọi đó là tính chất hóa học. Vậy ở đây các con cần phải phân biệt sự khác nhau của tính chất vật lý và tính chất hóa học. Tính chất vật lý không có sự tạo thành chất mới thì bao gồm như là nó ở thể gì, màu sắc như thế nào, mùi vị, hình dạng, kích thước, khối lượng chúng ta cân đo được ha. Tính tan trong nước hoặc chất lỏng tan nhưng mà nó vẫn là nó không sao thay đổi tạo ra chất mới. Hay là tính nóng chảy, nhiệt độ sôi chúng ta đo đạt được, tính dẫn điện, tính dẫn nhiệt. Còn về tính chất hóa học là phải có sự tạo thành chất mới, chất đó có bị phân hủy, bị biến đổi hay không, có bị đốt cháy hay không, thì chúng ta gọi là tính chất hóa học. Chúng ta phân biệt được hai tính chất này như thế này. Thì để mà biết được tính chất vật lý thì chúng ta sẽ cần có dụng cụ. Những dụng cụ thì mình đo cái độ dẫn. Tiếp theo chúng ta qua phần số 4 là sự chuyển thể của chất. Quan sát một số cái hiện tượng trong cái tấm hình thì chúng ta thấy que kem đã bị chảy từ cái tấm hình A qua tấm hình C. Như vậy thì nó chuyển đổi từ trạng thái rắn sang trạng thái lỏng. Lý do là vì sự thay đổi về nhiệt độ. Khi chúng ta đem cây kem từ trong tủ lạnh ra ngoài thì cái nhiệt độ nó thay đổi, làm cho cái trạng thái chất nó thay đổi theo. Hoặc là nước đọng trên kính trong nhà tắm thì chúng ta sẽ thấy là nước nó chuyển từ trạng thái hơi sang trạng thái lỏng. Hoặc là hiện tượng mình đun sôi nước hàng ngày, mình nấu ăn hay là mình nấu mì gì đó, nấu nước uống, thì chúng ta sẽ thấy là nước chuyển từ trạng thái là lỏng sang trạng thái hơi, mà mình sẽ quan sát thấy.
vòng tuần hoàn của nước trong tự nhiên rất là rõ ràng, và trong các môn sinh chúng ta cũng có học đó. Chuyển thể là băng tan, rồi hình thành mây mưa, nước có sự thay đổi về trạng thái. Và chúng ta sẽ chuyển đổi ra thể của nước. Trời mưa rồi. Hey, chào các cháu. Các cháu đã bao giờ tự hỏi mưa từ đâu đến hay là chưa nào? Hoặc là mây có từ đâu? Đây chính là nội dung của vòng tuần hoàn nước. Chúng ta cùng tìm hiểu nha. Bắt đầu nào. Để chúng ta kết luận là nước hay là các chất trong tự nhiên và trong các hoạt động của con người thì các chất có thể chuyển từ thể này sang thể khác. Chúng ta thực hiện một số cái thực hành để chúng ta tìm hiểu thêm về cái phần chuyển đổi thể của chất. Ví dụ như là chúng ta đun nóng chảy nến thì trạng thái của nến sẽ thay đổi như thế nào tùy theo nhiệt độ, như là đun sôi và làm lạnh nước. Nên chúng ta cũng có thể thực hiện được ở trong cái phần thí nghiệm hoặc là trong lớp. Đây là những thí nghiệm rất là đơn giản để minh họa cho cái sự chuyển thể của các chất. Thì sau khi thực hành xong thì chúng ta rút ra một số cái kết luận về các cơ sở phân biệt của các khái niệm, như là khi mà chất chuyển từ thể rắn sang thể lỏng thì mình gọi đó là sự nóng chảy, và ngược lại từ thể lỏng sang thể rắn thì mình gọi là sự đông đặc. Ví dụ như là nước đá đó thì chúng ta sẽ dễ hình dung hơn. Hoặc là nước có thể chuyển sang trạng thái bay hơi, nếu chúng ta đun sôi thì nó chuyển sang trạng thái từ lỏng sang hơi. Và sự sôi là gì? Sự sôi là cái quá trình bay hơi xảy ra trong bề mặt và trong cái mặt thoáng của chất lỏng trong lòng, và bề mặt của thoáng của chất lỏng thì mình có thể quan sát thấy là nó nổi bọt nha, nó nổi bọt lên. Sự sôi là một cái trường hợp đặc biệt của sự bay hơi, và chúng ta có tác động của nhiệt độ đó. Sự ngưng tụ thì nó là quá trình là ngược lại, chuyển đổi từ thể hơi là sang thể lỏng. Ví dụ như là những cái đám mây đó là sự ngưng tụ. Rồi chúng ta sẽ liên hệ thực tế, lấy một số cái ví dụ trong cuộc sống ứng với mỗi cái quá trình chuyển đổi từ như là nóng chảy, đông đặc, bay hơi, sôi và ngưng tụ. Ví dụ như là nước đá thì nó có thể chuyển qua nước lỏng và chuyển qua trạng thái là hơi nha. Đây là quá trình chuyển thể của nước. Nó có sự chuyển thể như thế. Thì chúng ta quan sát một số cái hình ảnh mà trong tự nhiên nó có sự chuyển thể, như là nóng chảy kim loại là chuyển từ thể gì sang thể gì, mây bay trên trời, nước đá tan, tuyết rơi, băng tan, sương động trên cái lá. Hãy đang luôn. Thì mình rõ ràng mình thấy là chúng ta có thể dễ dàng kết luận được cái quá trình các chất biến đổi chuyển thể như thế nào. Tiếp theo là cái phần bài tập trong sách giáo khoa, thì các con sẽ thực hiện hoàn thành các bài tập số 1 nè, số 2, số 3, điền vào chỗ trống nha. Thì phần này thì nó cũng khá là đơn giản để mình hệ thống lại kiến thức chính, cho nên các con sẽ tự thực hiện trước khi mà mình xem đáp án của cô. Rồi mình liên hệ thực tế, mình trả lời một số câu hỏi như số 4, số 5,